Xin chào tất cả các bạn. Bây giờ cũng sáng rồi. Anh ra thức từ tối hôm qua đến giờ cũng chưa ngủ được nữa. Mà từ bữa đến giờ rồi cứ nằm xuống nhắm mắt là cứ phải suy nghĩ nhiều cái, rồi mình cứ như là mình buồn, rồi mình có những cái tâm trạng của mình nó hay bộc lộ như ra vậy đó. Mỗi lần ra không ngủ được là lại Facebook, rồi cái điều đó lại thành một thói quen lang thang tìm kiếm những dòng status của mọi người, những tâm trạng giống Akira, rồi bắt đầu đọc những cái status đó, rồi lại tâm trạng suy nghĩ. Tự nhiên mình có những cái nỗi niềm mình cũng muốn kể cùng ai, cũng muốn nói chuyện cùng ai để cho bớt đi những cái sự buồn phiền trong cuộc sống. Có những nỗi đau mà mình cũng cất giữ trong lòng, nhưng mà cũng chỉ biết cất vậy thôi chứ đâu biết tâm sự với ai đâu. Thôi để Akira làm một bài thơ tặng các bạn. Hồi nãy Akira có viết một bài thơ: thức cả đêm nằm suy tư lo nghĩ, làm bài thơ chào buổi sáng mọi người. Mặt trời lên cho một ngày nắng ấm, chúc yên lành đến những người bạn thân, chúc niềm vui đến ai là bạn tớ, chúc mọi người may mắn và bình an, chúc các bạn luôn được vui vẻ ha. Thì những ngày qua Akira cũng hứa với các bạn là hát một bài hát mới để tặng cho các bạn. Thôi sẵn tâm trạng này thì thôi Akira hát một bài hát này luôn cho nó có tâm trạng nó hay hơn. Các bạn biết bài đó bài gì không? Một bài mới nhất của Akira. Chắc là ai là những người fan của Akira là chắc nghe cái giai điệu này là chắc biết bài gì rồi. Thì hiện giờ đã tung ra một cái demo trên trên mạng có chừng nửa bài thôi. Đó. Nhưng mà Akira cũng muốn dành tặng ca khúc này cho một ai đó mà cũng chưa biết ai đó là ai nữa. Cũng bắt chước người ta nói câu đó cho nó vui vui hay hay. Thôi để hát tặng cho các bạn ha. Anh sợ lòng
một ngày mãi mãi lạc mơ.